chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu đồng hành với tôi trong bản tin hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh ạ. Vâng, chào Nga. Và ngay sau đây, mời quý vị cùng đến với một số tin tức nổi bật trong tuần qua. 19 tỉnh thành phía Nam áp dụng chỉ thị 16 trong 14 ngày từ 0 giờ ngày 19 tháng 7. Trước đó, 3 địa phương là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai đang thực hiện và bổ sung 16 địa phương khác. Giá dầu biến động mạnh trong tuần, có phiên giảm tới 7% sau khi OPEC cộng nhất trí tăng sản lượng thêm 400.000 thùng mỗi tháng, nhưng sau đó đã có phiên hồi phục tăng trên 4%. Dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong năm 2021, Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB giảm 0,9% xuống còn 5,8% và Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách VEPA giảm 1,5% xuống còn 4,5 đến 5,1% tùy kịch bản tăng trưởng. Tổng lượng cho vay margin của 32 công ty chứng khoán tại thời điểm 30 tháng 6 ở mức hơn 128.600 tỷ đồng, tăng gần 25,6% so với quý 1. Vâng, với những thông tin như vậy thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, VN Index trong tuần qua tiếp tục giảm điểm, với mức giảm là 30,5 điểm, tương đương với mức giảm là 2,3%. Trong đó điểm nhấn là phiên giảm tới trên 56 điểm vào ngày thứ Hai đầu tuần, sau thông tin giãn cách xã hội toàn bộ 19 tỉnh, thành phố phía Nam. Và trong ngày hôm đó thì hầu hết các mã đều giảm và có tới 65 mã là giảm sàn. Tuy nhiên thì khác với những tuần trước, đã có những nhóm ngành tăng điểm trong tuần qua, ví dụ như là công nghệ thông tin, bất động sản, chứng khoán, dược phẩm, hàng tiêu dùng hay là thép. Về thanh khoản thì ngoại trừ nhóm dược phẩm, thanh khoản giảm ở tất cả các nhóm ngành còn lại, đặc biệt giảm mạnh ở nhóm ngân hàng, dầu khí và nguyên vật liệu, trong đó có thép và xi măng. Trong tuần qua thì đã có 109 trên tổng là 395 doanh nghiệp công bố báo cáo tài chính cho quý 2 với mức tăng trưởng lợi nhuận rất là ấn tượng là 48,2%, cao hơn mức dự báo của chúng tôi là khoảng 40%. Tuy nhiên thì vẫn còn một số doanh nghiệp lớn chưa công bố kết quả kinh doanh như là Vietcombank, CTG, Vinhome hay là Vinamilk. Vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến về lãi suất và tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh Hoàng? Trong tuần qua thì khối ngoại bán dòng mạnh lên đến 1.975 tỷ, trong đó chủ yếu do bán dòng thỏa thuận mã VIX với giá trị bán dòng lên tới 1.665 tỷ trên sàn giao dịch thỏa thuận. Do đó nếu loại trừ VIX ra thì khối ngoại chỉ bán dòng nhẹ là khoảng tầm 310 tỷ thôi. Các mã được mua nhiều là Vinamilk, STB và các mã bị bán ra nhiều là Khang Điền, MSB và CTG. Lãi suất và tỷ giá tiếp tục ổn định trong tuần qua. Cụ thể, lãi suất qua đêm liên ngân hàng và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm lần lượt tăng 2 điểm và 1 điểm cơ bản lên mức 0,95% và 0,89% một năm. Nhìn chung thì đây đều là những mức tăng nhẹ, biến động nhẹ và không ảnh hưởng đến xu hướng lãi suất của thị trường liên ngân hàng trong vòng khoảng 2 đến 3 tháng qua. Tỷ giá tiếp tục không đổi ở mức là 22.890 đồng và 23.120 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, như vậy thì trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ? Trong tuần này thì vào ngày 30 tháng 7 thì các quỹ ETF mô phỏng chỉ số VN30, VN Finlit hay là VN Diamond sẽ thực hiện cơ cấu danh mục, và theo thông tin chính thức từ Sở thì rổ VN30 sẽ loại ra 3 mã là RI, SBT và TCH. Trong khi đó sẽ thêm mới 3 mã là ACB, GVR và Sabeco. Đối với bộ chỉ số VN Finlit thì 6 mã ngân hàng là ACB, Liên Việt Postbank, MSB, OCB, SSB và VAB sẽ được thêm mới vào. Trong khi đó HCM sẽ bị loại ra khỏi VN Finlit. Như vậy thì trong cái kỳ cơ cấu lần này, các mã được mua mạnh sẽ là ACB, Liên Việt Postbank và MSB. Trong khi đó các mã bị bán ra mạnh sẽ là CTG, MBB và HDBank. Ngoài ra thì vào ngày 28 tháng 7 thì Fed sẽ tiến hành họp để quyết định chính sách tiền tệ trong thời gian tới, và bất chấp việc lạm phát đang gia tăng gần đây thì trong các tuyên bố của mình gần đây thì Fed luôn khẳng định sẽ tiếp tục hỗ trợ nền kinh tế để kinh tế Mỹ hồi phục hoàn toàn trong thời gian tới. Do đó thì theo dự đoán của nhiều nhà phân tích, Fed sẽ nhắc lại thông báo về việc duy trì lãi suất thấp ở mức 0% trong thời gian tới, và hy vọng sẽ không có bất ngờ nào theo chiều hướng tiêu cực cho thị trường chứng khoán sau cuộc họp này của Fed. Dạ vâng, như vậy thì theo anh trong tuần này nhà đầu tư cần hành động như thế nào ạ? Trước hết thì bộ phận phân tích của chúng tôi đã rà soát lại định giá của thị trường sau đợt giảm này và sau kỳ công bố kết quả kinh doanh quý 2, và chúng tôi thấy rằng thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại không còn đắt nữa. Tất nhiên là chúng tôi cũng không dám khẳng định là đã rẻ, nhưng mà chắc chắn là hiện tại thì không còn đắt nữa. P của thị trường chứng khoán Việt Nam hiện vào khoảng gần 17 lần
và tức là bằng với mức trung bình của 5 năm gần nhất của thị trường chứng khoán Việt Nam. Tất nhiên là PE thì vẫn có thể giảm để mà biến động quanh cái ngưỡng trung bình của mình. Tuy nhiên thì chúng tôi cho rằng với mức PE bằng với mức trung bình của 5 năm như hiện tại thì nhà đầu tư đã bắt đầu có thể giải ngân dần cho mục tiêu chung và dài hạn đối với thị trường chứng khoán. Thứ hai là về mặt thị trường thì chúng tôi cũng đã nhận thấy có một số dấu hiệu của việc VN Index đã tạo đáy ở vùng là 1.240 điểm trong đợt giảm lần này. Vì thứ nhất là thanh khoản trong phiên thứ hai giảm điểm thì là tăng rất mạnh, cho thấy là nhu cầu bắt đáy tại vùng giá thấp là lớn. Và trong phiên thứ 6 giảm điểm thì thanh khoản cũng tăng rất mạnh, một lần nữa khẳng định cái nhận định này của chúng tôi. Thứ hai là nhiều cổ phiếu hiện tại đã vượt đỉnh và thoát ra khỏi vùng downtrend, ví dụ như là Nam Long, Khang Điền hay là CRE. Thứ ba là một số cổ phiếu thì đang xây nền tích lũy quanh cái vùng giá thấp hiện tại tương đối vững chắc, như là Vietcombank, Hoa Sen, Hòa Phát, SSI, HCM, Techcombank, MBB hay là STB. Và cuối cùng là chúng tôi thấy một số cổ phiếu đã tạo ra đáy hình chữ W với mô hình đảo chiều cũng tương đối là đáng tin cậy, như là VN Direct hay là Vinamilk. Và thứ ba là về mặt thời gian, thị trường hiện đã giảm được 3 tuần và tuần tới sẽ là có thể là tuần giảm thứ 4, và tức là giảm được khoảng gần 1 tháng. Trong các bản tin gần đây thì chúng tôi thường đề cập đến con số 1 tháng, tức là 1 tháng là khoảng thời gian đủ để nhà đầu tư bắt đầu cảm thấy chán nản và bán ra cổ phiếu sau cái thời gian giảm điểm kéo dài. Và do đó thì thông thường 1 đến 1,5 tháng là cái giai đoạn downtrend đủ dài của VN Index. Bên cạnh đó thì như đã nói ở trên, về mặt cơ bản thì chứng khoán hiện tại không còn đắt nữa. Có thể là chưa vào vùng rẻ nhưng mà chắc chắn là không còn đắt nữa, không còn đắt như lúc VN Index ở vùng 1.420 điểm nữa. Cho nên chúng tôi nghĩ rằng cái xác suất hiện tại để VN Index giảm xuống dưới cái vùng 1.240 điểm, tức là đáy gần nhất của VN Index, là không cao. Tuy nhiên thì áp lực bán vẫn sẽ tăng trong tuần tới khi mà VN Index đã về vùng hòa vốn của một số nhà đầu tư mà theo phân tích kỹ thuật gọi là các cái ngưỡng kháng cự ấy. Cho nên thì chúng tôi nhận định là nhà đầu tư cũng không nên quá vội vàng trong việc mua cổ phiếu ở thời điểm hiện tại, nên chờ đợi mua trong các phiên điều chỉnh giảm điểm. Vùng mua hợp lý theo chúng tôi là vào khoảng tầm từ 1.250 đến 1.270 điểm. Đấy chính là lý do mà chúng tôi đặt tiêu đề cho bản tin tuần này, đó là canh mua vào, nhưng mà cũng không cần quá vội vàng. Canh mua vào là bởi vì chúng tôi nghĩ là thị trường đã tạo đáy ở vùng 1.240 điểm rồi. Tuy nhiên cũng không quá vội vàng, bởi vì áp lực bán tại vùng giá hiện tại thì cũng không phải là nhỏ, và nhà đầu tư vẫn nên chờ đợi mua vào ở vùng giá thấp ở khoảng tầm 1.250 đến 1.270 điểm. Dạ vâng, vậy thì anh có thể đưa ra một số mã khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư được không ạ? Trong tuần này thì chúng tôi khuyến nghị một mã theo tiêu chí là giá trị và một mã thì theo tiêu chí là đầu tư tăng trưởng. Cụ thể là đối với mã CTG và SSI. Trước hết thì đối với mã CTG thì là theo chiến lược đầu tư giá trị. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng phải khẳng định, đã là đầu tư giá trị thì thời gian đầu tư cũng không thể ngắn được, mà ít nhất là cũng phải tầm từ 3 đến 6 tháng. Đối với CTG thì vùng mua mà chúng tôi khuyến nghị là vào khoảng tầm 32.500 đồng một cổ phiếu, với giá kỳ vọng là khoảng 40.000, tức là upside khoảng 23%. Bởi vì chúng ta đầu tư giá trị, tức là đầu tư dài hạn hơn một chút, 3 đến 6 tháng, nên kỳ vọng về việc tăng giá nó cũng sẽ cao hơn so với cả các cái khoản khuyến nghị khác. Giá cắt lỗ là khoảng tầm 31.500 đồng một cổ phiếu. Lý do đầu tư của chúng tôi là bởi vì thứ nhất là giá cổ phiếu đã giảm sâu hơn 20% từ đỉnh rồi. Thứ hai là các cái chỉ số định giá của CTG hiện tại cũng đang rất hấp dẫn, với mức PE là khoảng 8,9 lần và PB là 1,73 lần, thấp thứ hai trong số các ngân hàng đang niêm yết tại HOSE và HNX. Và lý do thứ ba là lợi nhuận 6 tháng cũng tăng trưởng khá là tốt, ở mức là khoảng 74% so với cùng kỳ. Mã thứ hai mà chúng tôi khuyến nghị là cổ phiếu SSI theo phương pháp là theo chiến lược là đầu tư tăng trưởng. Thì trong bản tin của 2 tuần trước thì chúng tôi đã từng khuyến nghị đối với mã SSI rồi, và trong bản tin tuần này thì chúng tôi tiếp tục khuyến nghị mua đối với cổ phiếu SSI. Giá mua kỳ vọng là ở vùng khoảng tầm 50.500 đồng một cổ phiếu, với giá bán kỳ vọng là khoảng 55.000, tức mức upside đâu đó khoảng 9%, 9 đến 10%, và ngưỡng cắt lỗ là khoảng 49.000 đồng một cổ phiếu. Lý do đầu tư cổ phiếu SSI là thứ nhất là lợi nhuận 6 tháng của SSI tăng trưởng khá là tốt, ở mức là khoảng 84% so với cùng kỳ. Thứ hai là lợi nhuận quý 3 cũng được dự báo tăng trưởng cao, nhờ margin quý 2 đạt ở mức kỷ lục là 15.500 tỷ đồng, tăng tới 72% so với đầu năm.
và giá trị giao dịch trên sàn chứng khoán hiện tại vẫn ở mức rất cao. Và thứ ba là giá cổ phiếu đã giảm khoảng 10% kể từ đỉnh. Dạ vâng, một lần nữa rất cảm ơn anh về những chia sẻ vô cùng hữu ích vừa rồi ạ. Trên đây là những phân tích chuyên sâu của chứng khoán NH Việt Nam về diễn biến của thị trường trong tuần qua cũng như một số mã cổ phiếu tiềm năng trong tuần này. Chúng tôi hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp ích cho quý nhà đầu tư trong việc đưa ra các quyết định mua và bán của mình. Bản tin của chúng tôi được phát vào sáng thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.